Hello mọi người, xem video hay thì hãy đăng ký thành hội viên, like, tìm và comment ngay nhé. Tôi chơi mình trên một diễn đàn bí mật, hy vọng có thể bán được giá tốt. Tôi chụp ảnh mình đang quỳ, cầm chứng minh thư để lộ mặt. Những gì chào đón tôi trên diễn đàn là sự chế giễu không thể kiềm chế. Muốn tiền đến điên rồi, thật là xui xẻo khi lướt phải nhiều thứ như vậy. Trong một tin nhắn riêng tư, có một tin nhắn ngắn, bạn muốn bao nhiêu tiền? Tôi vội vàng trả lời 500 phải không? Tôi sẵn sàng tuân theo bất kỳ mệnh lệnh nào của bạn vô điều kiện, kể cả chết. Bên kia nhanh chóng trả lời hỏi số thẻ của tôi đã gửi số thẻ rồi. Bên kia lập tức chuyển 20.000. Từ giờ trở đi, bạn phải tuân theo mệnh lệnh của tôi vô điều kiện. Sau 24 giờ, tôi sẽ cân nhắc xem có nên cho bạn 480.000 còn lại không. Tự tát mình 10 cái ngay bây giờ. 20.000 đã là một ân huệ lớn rồi. 10 cái tát là gì? Tôi lập tức mở video camera, tự vỗ mặt vào điện thoại. 10 cái tát, tôi đã gửi video rồi. Vui lòng kiểm tra, anh ta không nói gì. Tiếp tục ra lệnh, vùi đầu vào đất. Trốn 5 phút. Tôi chạy ra lề đường, tìm một bồn hoa với bụi cây thưa thớt. Tôi vùi đầu vào đất. Một chút đất bên cạnh đắp lên đầu. Bụi đất hôi thối chui vào mũi tôi và giun đất bò lên mặt. Tôi thầm đếm ngược trong lòng, đến đủ 300 giây mới rút đầu ra. Gửi video đi. Tôi ngồi bên lề đường, không biết bên kia còn gửi yêu cầu biến thái gì nữa. Nhưng không, làm sao một kẻ biến thái có thể cho tôi 500.000? ID diễn đàn của bên kia gọi là phù sát. Tôi đã tìm kiếm rồi, có nghĩa là qua lại. Phương pháp mộ của thiên hà. 10 mấy phút sau, bên kia lại gửi tin nhắn đi cạo tóc đi. Gần đây có một tiệm cắt tóc. Thợ cắt tóc nghe thấy yêu cầu của tôi. Sau 20 phút, tôi gửi ảnh đầu chọc cho phù sát. Anh ta nói bạn rất ngoan ngoãn. Ngày này, phù sát cũng không gửi thêm bất kỳ tin nhắn nào nữa. Ngày hôm sau vừa mở mắt, tin nhắn thông báo cho tôi đã thanh toán 480.000. Nửa triệu, tôi đã tự bán mình. Tôi lập tức gửi tin nhắn kiểm tra lại tiền tôi nhận được rồi. Cảm ơn rất nhiều. Tương lai tôi sẽ là vật dụng cá nhân của bạn. Có gì cần tôi làm thì cứ nói đi. Bạn thật lố bịch. Vậy bạn đi chặt cánh tay đi. Tôi có thể làm nhục bản thân mình như thế nào cũng được. Nhưng làm thế nào tôi có thể làm điều đó với cánh tay của tôi? 5 phút rồi, cắt chưa? Xin lỗi, tôi không thể. Bạn có thấy mình buồn cười không? Giờ tôi không làm được. Cho tôi nửa năm. Tôi sẽ thực hiện mệnh lệnh của bạn sau nửa năm nữa. Tại vì tôi cần chăm sóc chồng trong nửa năm. Chồng tôi bị bệnh ung thư máu di truyền. Chi phí điều trị là 500.000. Tôi kiếm được 4.000 tệ một tháng. Không thể làm việc vì phải chăm sóc chồng. Tháng trước còn bị sa thải. Chồng tôi bị ốm. Tôi không thể bỏ rơi anh ấy. Cần tiền, tôi sẽ giải thích lý do để kiểm tra lại. Không ngờ anh ta chỉ trả lời một cái cớ vô lý. Tôi đành phải chụp ảnh chồng nằm viện. Giấy chứng nhận y tế và thông báo thanh toán đều đã được gửi đi. Nhấn tên của phú sát. Tôi đã cố gắng gửi tin nhắn cho anh ta vài lần. Tất cả đều chìm xuống biển. Có lẽ anh ta bị tôi làm cho cảm động. Tôi lấy tiền trả phí vào phòng bệnh. Phí phẫu thuật của anh em đã trả rồi. Anh sẽ ổn thôi. Chồng tôi lo lắng hỏi. Em lấy đâu ra vậy? Không phải là vay nặng lãi chứ? Tôi an ủi chồng nói. Số tiền này đều là kiếm được một cách công khai. Tôi lại mở tin nhắn. Gửi một tin nhắn cho phù sát. Phí phẫu thuật đã được thanh toán rồi. Mạng của chồng tôi được cứu. Những gì tôi đã nói, chắc chắn sẽ làm. Nếu bạn không ghét, tôi muốn đích thân cảm ơn bạn đã cứu mạng tôi. Lần này nhanh chóng có phản hồi. Đến Thiên Hồ Sơn Trang khiêu vũ. Bây giờ, Thiên Hồ Sơn Trang là khu biệt thự cao cấp nhất của thành phố. Đúng vậy, có thể dễ dàng chuyển 500.000 cho người lạ. Chắc chắn là người có điều kiện. Nhưng tôi đến rồi. Ở cửa tôi dùng sức lực cả đời mở cửa sân ra. Cửa biệt thự đóng kín. Bên trong tối lắm. Dưới ánh đèn vàng sậm ngồi một người đàn ông ma quỷ, da trắng hói. Ánh mắt như con lừa chết. Mặc áo bệnh viện. Ngồi trên ghế, cảnh tượng này thật đáng sợ. Người đàn ông từ từ đến gần tôi. Cảm ơn vì đã cứu mạng chồng tôi. Tôi cúi đầu cảm ơn anh ta. Tôi đứng lên và cúi chào thật sâu. Cô sẽ nghe lời tôi. Anh ta hỏi tôi im lặng gật đầu. Nhưng chuyện cắt cánh tay này xin anh hãy suy nghĩ lại. Tôi không muốn cô cắt cánh tay, cũng không muốn cô chịu khổ nữa. Tôi muốn cô sống tốt. Trái tim tôi nhẹ nhõm. Cảm ơn ân nhân. Nhưng yêu cầu tiếp theo của anh ta lại khiến tôi bị sốc tại chỗ. Gần đây thay thế thiết bị chỉnh sửa. Tiền eo hẹp, doanh thu không mở được. Bạn có thể thử mượn trong ví Douyin. Mở Douyin vào ví dưới giao diện của tôi. Yên tâm mượn. Sau khi nhấp vào kích hoạt giới hạn, hãy làm theo yêu cầu để yêu cầu. Tối đa 200.000. Cho tiền về trả lại là được. Bây giờ cô về nhà và ly hôn với chồng cô. Sau đó lại cưới tôi. Khuôn mặt của phú sát không giống như đang nói đùa. Có chuyện gì vậy? Những gì anh ta nói là lời hứa hay là bốc phét? Được. Tôi đồng ý, nhưng anh có thể gia hạn thêm vài ngày không? Chờ chồng tôi phẫu thuật xong. Bây giờ anh ấy đang nằm trên giường bệnh. Cũng không thể đến cục dân chính được. Này, cô có yêu anh ấy không? Cô muốn ly hôn với anh ấy ư? Tôi yêu anh ấy, nhưng vì tôi bán mình cho anh, những gì tôi nói sẽ được tính. Được, cô nói có giá trị. Vậy cô đi giết một người giúp tôi. Đồng Tử Xuyên của tập đoàn Thị. Tôi rất ngạc nhiên khi thấy cái tên này. Công việc trước đây của tôi là vất vả. Cô ấy không chỉ là tổng giám đốc, hơn nữa người còn rất đẹp. Anh có thể cho tôi biết tại sao không? Tại sao? Phù sát cầm lên bảng điều khiển từ xa bấm mấy cái.
TV sáng rồi, trên màn hình phát một đoạn giám sát rõ ràng. Phù Sát bị đè trên mặt đất một cách hung ác. Sau đó, một lượng lớn axit sulfuric trực tiếp đổ lên mặt Phù Sát. Từ nay về sau, chỉ được làm chó thôi, không gọi điện thoại, không được tìm Đồng Tử Xuyên, không được ra ngoài. Lần này bài học này cho anh phải biết, cướp phụ nữ tôi thì không có kết quả tốt. Lúc này bên ngoài máy quay chạy vào một người phụ nữ, tôi nhận ra bóng lưng này là Đồng Tử Xuyên. Anh không nên quyến rũ tôi làm việc quá bận, đôi khi áp lực tinh thần rất lớn. Anh lợi dụng lúc này để quyến rũ tôi, thật là thất vọng. Sau đó Đồng Tử Xuyên quỳ một chân với Đại Thường, đừng làm bẩn tay, loại người này giao cho tôi xử lý là được rồi. Cô ấy không ngần ngại, quay lại và tát 2 cái tát vào mặt Phù Sát. Tới đây, tắt tivi đi. Anh ta nói với tôi người đàn ông đó tên là Đại Thường, là con trai của một cổ đông lớn ở Hy Lạp. Đồng Tử Xuyên đã yêu anh ta, sau khi bị anh ta vứt bỏ, thì theo tôi, cô đã nói là tuân theo mệnh lệnh của tôi vô điều kiện, đúng không? Vậy cô thừa kế gia sản của tôi, tiêu diệt người đàn ông và phụ nữ trò đó đi. Cha mẹ của Phù Sát chết trẻ, không chỉ để lại một di sản khổng lồ, bảo hiểm cũng bồi thường một khoản tiền lớn. Trên đường trở về bệnh viện, tôi suy nghĩ rất nhiều thứ. Tôi chưa bao giờ quay lưng lại với cuộc sống này. Lời hứa của tôi là nền tảng làm người của tôi. Trong ánh mắt khó hiểu của chồng, tôi đã ly hôn với anh ấy. Khi tôi đẩy Phù Sát vào cục dân chính, thu hút rất nhiều ánh mắt tán thưởng. Có lẽ trong mắt họ đây mới gọi là tình yêu đích thực. Về nhà, Phù Sát bắt đầu nói với tôi kế hoạch trả thù. Bây giờ con số giao dịch làm tôi ngạc nhiên. Đây là tôi, 10 đời cũng không thể kiếm được từng đấy tiền. Phù Sát đưa ra cho tôi một mệnh lệnh kỳ lạ, đặt cửa hàng tiện lợi ở tầng dưới. Tôi không hiểu, nếu muốn giết Tử Xuyên và Đại Thường, trong tay lại có một khoản tiền lớn như vậy, không nên thành lập công ty để cạnh tranh thị trường, phá sản, để đàn ông và phụ nữ trò sống trên đường phố. Người giám sát không có lời giải thích, cũng không thương lượng với tôi phải tuân theo mệnh lệnh. Hợp đồng thuê cửa hàng tiện lợi sắp hết hạn, nghiệp vụ đang chuẩn bị gia hạn hợp đồng. Tôi lập tức nói, sẵn sàng tăng 30% tiền thuê để mở cửa hàng này. Nghiệp vụ được lót bằng lớp dự phòng này của tôi, gọi cho chủ cửa hàng tiện lợi ngay tại chỗ, yêu cầu tăng tiền thuê 30%. Tôi mơ hồ nghe thấy chủ cửa hàng chửi thề. Nghiệp vụ không nói tín dụng, ngay tại chỗ nói không thuê nữa. Tôi thuê cửa hàng tiện lợi và đã nhận được nhân viên bán hàng và nguồn hàng ban đầu. Khi bàn giao, ông chủ cũ đã phàn nàn với tôi. Anh ấy nói lưu lượng hành khách của tòa nhà văn phòng này không có vấn đề gì, nhưng lợi nhuận rất mỏng. Điểm mấu chốt của anh ấy để tăng tiền thuê nhà là 30%. Nếu nghiệp vụ đề nghị tăng giá thuê 29%, anh ấy sẽ đồng ý gia hạn hợp đồng thuê. Tăng 30% là mất tiền làm việc cho bất động sản. Tôi cười không nói gì, nhưng trong lòng cũng đầy nghi ngờ. 30% là những gì Phù Sát nói với tôi, bị mắc kẹt đúng tỷ lệ và thực tế. Anh ta chưa bao giờ ra khỏi nhà, làm sao có thể tính toán chính xác đến mức như vậy? Tôi trở về biệt thự với hợp đồng. Bước đầu tiên của sự trả thù dễ dàng như vậy. Ngày hôm sau, tôi mang voucher đến Tân Áo, nói với giám đốc điều hành rằng anh ta từng là nhân viên của Tân Áo, mở một cửa hàng tiện lợi ở tầng dưới, đặc biệt về tặng phúc lợi cho đồng nghiệp cũ, mỗi người 200 tệ tiêu dùng vô điều kiện, chỉ cần là nhân viên của Tân Áo đều có thể nhận. Quản trị viên lập tức triệu tập cả công ty đến đăng ký, mỗi người 200, công ty có hơn 300 người, hơn 60.000 nhân đều xuống. Phúc Địa đều trở thành giám đốc hành chính của anh ta. Anh ta nhìn tôi ánh mắt đều tràn đầy thương tiếc, sợ tôi đột nhiên tỉnh lại. Sau khi đăng ký, tôi nói với anh ta hy vọng có thể đến thăm tổng giám đốc Đồng Tử Xuyên, cảm ơn sự chữa lành của cô ấy. Khoảnh khắc bước vào cửa, tôi thấy Chu Đại Thường từ bên cạnh Đồng Tử Xuyên đứng bật dậy, anh ta chỉ vào mũi của giám đốc điều hành mắng, vào cửa không biết gõ cửa sao, cháu có quy tắc hơn bạn. Tôi tưởng giám đốc điều hành sẽ sợ hãi, không ngờ anh ta chỉ nói nhẹ nhàng, tôi gõ cửa rồi. Hai người quá tập trung vào công việc, không nghe thấy sao? Trên cổ Tử Xuyên có vết hôn rõ ràng, cúc áo sơ mi cũng bị hở 2 cái. Cô ấy sốt ruột ho 2 tiếng. Có chuyện gì vậy? Giám đốc nói đây là chủ của cửa hàng tiện lợi ở tầng dưới, cũng từng là nhân viên của Tân Áo. Cô ấy biết ơn, đặc biệt tăng cho mỗi nhân viên của Tân Áo một thẻ mua sắm 200 nhân dân tệ. Đại Thường trợn mắt, coi thường nói 200, vậy mà cũng tặng, không đủ để mua một nhà vệ sinh. Tôi lập tức hiểu cửa hàng tiện lợi là một doanh nghiệp nhỏ, tự nhiên không thể so sánh với Tân Áo, nhưng tôi thực sự biết ơn, luôn cho tôi cơ hội việc làm, cho nên miễn phí tặng chút cho đồng nghiệp cũ. Lợi ích có thể so sánh với nhà vệ sinh của bạn, họ cần mua sữa và sandwich. Được rồi, biết rồi. Có gì cần tôi làm không? Không cần gì cả. Tử Xuyên ngạc nhiên, một lần nữa nhấn mạnh không cần gì cả. Tặng miễn phí 60.000. Tôi gật đầu, tôi rời khỏi văn phòng, mặc dù không biết tại sao Phù Sát bảo tôi làm vậy, nhưng đến đây, bước thứ 2 của sự trả thù đã hoàn tất. Trước hơn 60.000 phúc lợi, giám đốc kéo một nhóm lớn hơn 300 người, ngoại trừ Tử Xuyên và Đại Thường, tất cả nhân viên của Tân Áo đều ở bên trong. Thành lập để giảm giá 50% cho việc mua hàng. Giảm giá 50% tương đương với một ngày 3 bữa ăn đều có thể giải quyết ở chỗ tôi. Mỗi ngày trong cửa hàng tiện lợi đều náo nhiệt, nhưng vài ngày sau họ phát hiện ra không đúng. Một nhân viên bị công ty sa thải. Một ông chủ nhỏ mở cửa hàng tiện lợi, mang theo 2 triệu đồng hồ, mặc áo 88.000 đồng. Thỉnh thoảng sẽ có người nhìn thấy tôi lái xe khác nhau ở tầng hầm, xe chạy đi. Dân đến Tân Áo bắt đầu lưu truyền câu chuyện của tôi. Tất nhiên những thứ này đều là do tôi cố ý. Để chứng minh họ đúng, tôi đã gửi một thông báo trong nhóm. Ngày mai đóng cửa 3 ngày, ngày mai thứ 2, đó là thời điểm bận
bận rộn nhất, cũng là lúc cần tôi nhất. Có mấy nhân viên không vui, đâu có mấy cái 3 ngày, tôi không trả lời trong nhóm, mà là từng cái một nói chuyện riêng, nói rằng bố đã trở lại. Ông ấy bảo tôi học quản lý, tìm dự án, đầu tư 10 tỷ không làm gì cả, nhưng tôi lười làm, lần này không tránh khỏi bị khiển trách. Cửa hàng tiện lợi có thể mở được không còn khó nói. Sau một số gợi ý, lý do tôi đóng cửa đã được lan truyền khắp nơi, có nhân viên gửi vòng kết nối bạn bè. Thì ra, mỗi ngày tôi ăn trà do thế hệ thứ hai giàu có đồng nghiệp trả lời, người ta muốn đầu tư 10 tỷ đồng, cưỡi ngựa thêm số không. Đây, 3 việc mà Phù Sát bảo tôi làm đều xong rồi. Ngày hôm sau khi đóng cửa, tôi nhận được điện thoại của Đồng Tử Xuyên. Cô ấy muốn gặp tôi, nói có chuyện quan trọng. Tôi mang theo tai nghe, giữ cho cuộc trò chuyện mở với Phù Sát. Sau đó đến bên đường bắt taxi đến Tân Áo. Nói đến xe, vừa mua ở xe cũ hạt dưa, 21 mẫu Tesla Model 3, chi phí 90.000, rẻ hơn xe mới hơn 130.000 đồng. Lái như mới, bây giờ xe mới giảm giá nhanh. Mua hạt dưa rất có lợi. Hạt dưa mỗi chiếc xe đều trải qua kiểm tra chuyên nghiệp chính thức, còn có thể thử mở trước 3 ngày nữa. Yên tâm mua là được. Bây giờ đi hạt dưa, bạn cũng có thể mua Tesla với giá 99.000. Đừng bỏ lỡ. Tử Xuyên không lịch sự khi gặp mặt, hỏi tôi, cô đang tìm kiếm một dự án đầu tư cấp 10 tỷ. Tôi tỏ vẻ cảnh giác, đồng thời lùi lại 2 bước nói không có. Hành động này có thể làm cho Đồng Tử Xuyên càng tin rằng tôi là thế hệ thứ hai giàu có thật sự. Bởi vì cuộc đời tôi sợ bị lừa. Tôi sẽ nói thẳng, Tân Áo đang chuẩn bị niêm yết, cổ phần của công ty bây giờ rất phân mảnh. Nếu bạn muốn đầu tư, lợi suất trong tương lai chắc chắn sẽ vượt quá 500%. Tôi hỏi cô ấy làm thế nào để đảm bảo. Tử Xuyên tự tin lên, con trai của đại cổ đông là hôn phu của tôi. Dù sao, anh ấy sẽ là chủ tịch tương lai của Tân Áo và tôi là tổng giám đốc, miễn là chúng ta muốn. Thật dễ dàng để lấy lại vốn chủ sở hữu giải rác. Tôi lập tức hỏi lại cô ta rằng Tân Áo sẽ công khai. Vậy chắc các cổ đông đều biết, làm thế nào họ có thể đặt cổ phần vào thời điểm này, bán cho cô, cho dù muốn bán cũng không thể là giá hiện tại. Đồng Tử Xuyên hừ hừ nở một nụ cười không nói dối cô. Những cổ đông nhỏ này không có quyền từ chối. Tay cầm của 26 cổ đông đều nằm trong tay tôi. Xong, Tử Xuyên lấy điện thoại ra cho tôi xem một đoạn video. Trong video, một người đàn ông trung niên ôm trái ôm phải. Một bên là một cô gái sexy ăn mặc đơn giản, làm ăn vớ vẩn. Tôi ngay lập tức nhiệt tình ôm lấy nó, gọi chị gái. Cô muốn bao nhiêu? 1 tỷ đủ chưa? Tôi nói có đủ 1 tỷ không? Thay vì 1 tỷ có đủ không? Là để cho Đồng Tử Xuyên cảm thấy tôi không thể chờ đợi để hoàn thành nhiệm vụ của bố tôi. 1 tỷ là đủ tốt rồi. Xong rồi, tôi sẽ chuyển tiền cho cô. Tử Xuyên sửng sốt. Có lẽ là thế nào cũng chưa từng nghĩ mình trẻ con như vậy. Tôi không hiểu nếu không nói về hợp đồng trước, tất cả đều nghe lời cô. Nhưng nếu thua lỗ thì sao? Đồng Tử Xuyên có câu trả lời. Cô tin tôi 100%, miễn là nó được liệt kê. Tôi sẽ đảm bảo cho bạn 500% lợi nhuận. Nếu không lên được thành phố, tôi không chỉ trả lại tiền gốc cho cô, bồi thường cho cô gấp đôi. Sau đó tôi nhân danh bố tôi yêu cầu tìm một người bảo lãnh, không cần hỏi, đương nhiên là Đại Thường. Chẳng bao lâu nữa, Tử Xuyên đã chi gấp 3 lần số tiền đó, mua cổ phần của 26 cổ đông còn lại. Ngày qua ngày, nếu nhìn ánh mắt của tôi càng ngày càng kỳ lạ, ngoại trừ trả thù, anh ta không nói gì nhiều. Các nước quan trọng của danh sách ngày càng gần hơn. Đồng Tử Xuyên và Chu Đại Thường đã hoàn toàn trở thành người kiểm soát tuyệt đối của Tân Áo. Nhưng những ngày của anh ta không còn nhiều. Khi đánh giá kết thúc, 26 cổ đông cùng đưa ra tuyên bố và đã gửi báo cáo liên quan đến sàn giao dịch chứng khoán. Chu Đại Thường chỉ đạo Đồng Tử Xuyên ác ý mua lại cổ phần và đe dọa họ. Cái gọi là đe dọa là thông qua trục lén quyền riêng tư. Tôi lập tức dùng kèn chấm bất gửi báo cáo cổ đông đến nhóm cửa hàng tiện lợi. Đám đông hơn 300 người lập tức náo nhiệt. Tân Áo có phải sắp đóng cửa không? Một số người bày tỏ lo ngại, một số người nói không sao. Xây dựng nhóm hoạt động, tôi đặt ảnh chụp màn hình lịch sử trò chuyện đã chuẩn bị sẵn. Mất rồi, những hồ sơ này tôi đã lựa chọn cẩn thận. Tất cả chỉ là một vài từ của Tử Xuyên. Rắc 30-40 cái, chụp ảnh riêng tư, câu cá ngoại 6, giám sát nhân viên, túi riêng của Trung Quốc kết hợp với cuộc sống của 26 cổ đông. Cả nhóm lập tức nổ nồi. Tôi biết những lịch sử trò chuyện này nhanh chóng truyền đến thị trường chứng khoán và người dân, nhưng đây chỉ là món khai vị, chỉ để gây sự chú ý của dư luận. Phát triển công ty này, Tử Xuyên lúc này chắc như nuốt một con ruồi vậy. Ngày hôm sau, khi tập phim về danh sách mới bắt đầu lên men, một tiếng sét nổ trên internet, báo động rồi. Ngày Chu Đại Thường vào nhà tra tấn vết thương. Đã 4 năm kể từ hôm nay, 4 năm nay sống cuộc sống như quỷ, mỗi ngày trong căn biệt thự tối đen, anh ta vẫn luôn chờ đợi ngày này. Video giám sát, bệnh viện chứng minh anh ta đã chuẩn bị từ lâu rồi, chỉ có một cơ hội. Trên mạng đang lan truyền phù sáp số lần bị Đồng Tử Xuyên lừa dối tình cảm như thế nào, làm thế nào để bị đánh đập và làm nhục bởi Chu Đại Thường. Video giám sát được truyền bởi nhiều kênh khác nhau, cả thế giới đã chứng kiến cảnh này. Chu Đại Thường cố ý gây thương tích nên chính thức lập án, cảnh sát đã bắt anh ta. Thông tin cá nhân của Tử Xuyên cũng bị chửi sắc mặt, nữ cặn bã dễ tính, ngôi sao rắn, xã hội rất lớn về tình yêu và sự can thiệp vào các vụ án hình sự. Danh sách của Tân Áo tự nhiên bị chấm dứt dưới sự tấn công của luật sư, nhận 2 tỷ tiền bồi thường 6 phạm hợp đồng. Gia đình họ Chu của tập đoàn Tân Áo bị nghèo khó. Khi mọi chuyện kết thúc, Phù Sát bảo tôi đến biệt thự. Anh ta rút ra một tờ hiệp nghị đưa cho tôi cái này. Cô lấy một nửa đi. Nhìn vào thỏa thuận trong tay tôi không biết phải làm gì. Đây là con số mà tôi không dám mơ tới. Tôi đưa anh ta bản thỏa thuận, nói tôi muốn dùng 10 tỷ này để tìm anh ta mua một thứ. Tôi muốn mua lại tự do của mình, tái hôn với chồng tôi. Phù Sát cười nói, cô không cần 10 tỷ này. Tôi cũng đã dự định như vậy rồi. Sau khi ly hôn, Phù Sát chặn tôi lại ở dưới tòa nhà cục nội vụ, nói cảm ơn, làm tôi tin rằng trên đời này còn có tình yêu và sự cam kết.
Con đường còn lại tôi tự đi được. Tôi nhìn biểu cảm của anh ta hình như có chút thay đổi. Phù sát rẽ một góc, dần dần biến mất trong dòng xe cộ.